Vua cá coi không thể quên Hà Thanh Xuân, nuôi hy vọng hàn gắn với vợ trẻ, nhìn chi tiết này đủ hiểu. Vài ngày trước, Hà Thanh Xuân đã thông qua trang cá nhân của mình để xác nhận đã chia tay danh nhân Thắng Ngô sau một năm đám cưới. Cô cho biết bản thân trầm cảm sau đám cưới và chưa đăng ký kết hôn. Về phía vua cá coi, nam doanh nhân lại cho rằng vợ mình đang bị stress nặng. Tuy vậy, mới đây, cộng đồng mạng phát hiện trên kênh TikTok cá nhân của vua cá coi vẫn giữ lại rất nhiều đoạn clip biểu diễn của Hà Thanh Xuân. Theo đó, đây là những sân khấu biểu diễn của Hà Thanh Xuân tại các chương trình và vua cá coi đã chia sẻ để kêu gọi khán giả ủng hộ cho nữ ca sĩ. Nhiều người vô cùng tò mò khi thông tin chia tay xác nhận đã khá lâu nhưng vua cá coi vẫn giữ lại những khoảnh khắc về Hà Thanh Xuân. Có ý kiến cho rằng có thể đây là những kỷ niệm mà nam doanh nhân muốn lưu giữ lại. Về phía Hà Thanh Xuân, cô vẫn giữ thái độ lạc quan và chăm chỉ chạy show ca hát. Trên trang cá nhân của mình, nữ ca sĩ thường xuyên cập nhật những hình ảnh, đoạn clip biểu diễn và được khán giả khen ngợi giọng hát ngày càng tình cảm, từng trải. Ngoài ra, netizen còn phát hiện nữ ca sĩ cũng giữ lại hình cưới với vua cá coi trên trang cá nhân mà không xóa. Còn vua cá coi lại hạn chế chia sẻ thông tin cá nhân. Anh chỉ đăng ảnh tập thể thao và rèn luyện sức khỏe. Bên cạnh đó, anh giao bán nhiều bất động sản. Vua cá coi Thắng Ngô chia sẻ từng mất rất nhiều thời gian để theo đuổi Hà Thanh Xuân. Trong đám cưới hồi tháng 5 năm 2022, cả hai cũng từng khiến cộng đồng mạng xôn xao vì những chia sẻ đậm chất ngôn tình, lãng mạn. Trong hôn lễ vào tháng 5 năm 2022, cặp đôi từng dành cho nhau những lời ngôn tình như phía nhà gái viết, ngày Xuân tròn 34 tuổi cũng là ngày đánh dấu một cột mốc quan trọng nhất trong cuộc đời của mình. Giờ đây Xuân đã có một bờ vai vững chắc để nương tựa, một người tri kỷ để chia sẻ mọi khoảnh khắc vui buồn, thăng trầm trong cuộc sống. Phía nhà trai tâm tình, tôi thấy bản chất Hà Thanh Xuân rất lành. Con người có thể giả dối chứ con vật không biết giả dối. Nó phải thấy ai đó thân thiện, hiền hòa, có gì đó thu hút nó thì nó mới tới. Hà Thanh Xuân là người rất yêu động vật, từ việc yêu động vật đó, tôi thấy được tâm hồn nhân hậu của cô ấy. Tuy nhiên, ở hiện tại, theo lời người trong cuộc, trong thời gian sống chung, cả hai đã phát sinh nhiều vấn đề và không phù hợp trong mọi tư tưởng. Hà Thanh Xuân đã sống một mình gần một năm qua và hôm nay chính thức chấm dứt mối quan hệ này và trở lại cuộc sống độc thân. Cô khẳng định những gì đã qua là một bài học để chín chắn hơn trong mọi quyết định của cuộc đời. Hy vọng mọi người vẫn yêu thương và ủng hộ Xuân. Xin chân thành cảm ơn tình cảm mà cả nhà vẫn luôn dành cho Xuân. Rất mong mọi người thương yêu Xuân và tôn trọng việc riêng tư về sự đổ vỡ tình cảm này, Hà Thanh Xuân bày tỏ. Còn vua cá coi, anh cũng có niềm đam mê của mình đó là nuôi cá. Chính vợ cũ của nam doanh nhân đã kể trên show truyền hình điều này. Thời điểm ấy, chị cho biết chồng là người rất yêu cá, còn hơn cả chị nên nhiều lúc cảm thấy tủi thân, từng có suy nghĩ chia tay. Tuy nhiên, sau khi chứng kiến những khoảnh khắc chồng nâng niu từng chú cá, làm việc liên tục từ đêm đến sáng, chị Thanh Đào đã thay đổi ý định. Chị cho rằng không phải ai cũng may mắn chọn lựa được tình yêu đích thực. Nếu yêu chân thành, không gì là không thể vượt qua. Mình buồn, mình thui thủi một mình nhưng lại thấy ảnh bên hồ cá nói chuyện, hôn cá. Mình nói hình như cả tuần nay anh không hề quan tâm rằng em rất khó chịu trong người. Với mình, người phụ nữ hay người đàn ông khi gắn kết với nhau, mình phải chịu trách nhiệm chuyện mình lựa chọn, bản thân mình may mắn lựa chọn tình yêu, mình đã yêu. Mà đã yêu thì không có gì là không vượt qua được, chị Thanh Đào tâm sự. Ngoài ra, có nhiều tranh luận trên mạng xã hội cho rằng vì vua cá coi không giàu như đồn đoán nên Hà Thanh Xuân đã vội cao chạy xa bay về Mỹ. Trước những ồn ào như vậy, nữ ca sĩ chỉ kết luận rằng cả hai không hợp nhau trong lối sống. Và cuối cùng hôn nhân của cặp đôi là gần ít xa nhiều và cuối cùng là chia tay.